Hát sầm qua giọng hát của nghệ sĩ Minh Thư. Thưa quý vị, nghệ sĩ Minh Thư thì xuất thân là một bề chị quan họ, một người con gái đất làng Diềm, một trong những quan họ cổ. Nhưng mà khi đến sân khấu của sầm, các nghệ sĩ đều rất là đa năng, đều chèo hát sầm, hát quan họ. Xin giới thiệu thưa quý vị đến với một cái màu sắc ở bên sân khấu rất là độc đáo của đại chị Minh Thư, qua một phần hát sầm, hát sầm, răng xà, vườn trà.